Tập 7. Chương 13. Điểm yếu và nỗi sợ của ngươi. Má nó, cũng lì lợm phết đấy. Henry cay cú chửi thề, hoàn toàn không ngờ Wayo, một trung úy cảnh sát, lại cứng đầu đến mức không dễ dàng khuất phục. Bởi cô đã nhân cơ hội, cắn mạnh vào bàn tay Henry, khiến hắn bất ngờ mà làm lệch hướng khẩu súng trong tay. Họng súng vốn đang chĩa thẳng vào công chúa Catherine, nhưng sự việc bất ngờ này đã khiến hắn không thể bóp cò. Catherine vốn đã chấp nhận đầu hàng, định buông vũ khí trong tay để bảo vệ mạng sống của Wayo. Nhưng lúc này, cục diện một lần nữa thay đổi. Khôn Wayo, khôn Blue. Wayo nghiến chặt răng, dồn hết sức lực còn lại tiến về phía trước, ôm chặt lấy Catherine. Cô cố gắng đứng vững, trong khi công chúa cũng đỡ lấy cô, cả hai dựa vào nhau để giữ thăng bằng. Dù biết khẩu súng chỉ cách trong tầm với, nhưng nếu Henry bóp cò trước, cô chắc chắn sẽ không kịp phản ứng. Nếu nhất định phải có người hy sinh trước, thì cô sẵn sàng dùng mạng sống của mình để bảo vệ Catherine cho đến giây phút cuối cùng. Bảo bọc kỹ thế cơ à? Vậy thì xuống chầu Diêm Vương hết đi. Đại nhân Henry, khoan đã. Chuyện gì, Samuel? Henry cau mày quay lại, giọng điệu vô cùng khó chịu khi bị Samuel, người đứng sau hắn, ngắt lời. Là cánh tay đắc lực của Henry, Samuel nắm rõ mọi kế hoạch của cuộc nổi loạn này, nên nếu hắn lên tiếng vào lúc này, chắc chắn là có chuyện quan trọng. Không chỉ là thuộc hạ của Henry, Samuel còn cùng Grace mưu tính cuộc phản loạn này. Một khoảnh khắc im lặng ngắn ngủi bao trùm, làm bầu không khí càng thêm căng thẳng hơn. Tất cả đều nín thở chờ đợi câu nói tiếp theo của Samuel. Mệnh lệnh khẩn cấp thay đổi, bắt sống công chúa Catherine. Nhưng chuyện cũng sắp kết thúc rồi, ta sẽ tự tay kết liễu cô ta và chịu trách nhiệm với Grace. Tiểu thư Grace căn dặn, rằng đích thân cô ấy sẽ giải quyết mối hận này. Vậy thì làm theo lệnh, bắt sống công chúa Catherine. Thả ra, buông ta ra. Catherine hốt hoảng hét lớn, ra sức giãy giụa hòng thoát khỏi vòng kiềm kẹp, nhưng kẻ địch kéo mạnh đến mức gần như nhấc bổng cả người nàng lên khỏi mặt đất. Trong khi đó, Wayo cũng dốc hết sức lực ngăn cản, nhưng vết thương khiến cô không thể trụ vững. Máu từ những vết thương vẫn rỉ ra, từng giọt nhỏ xuống đất, tố cáo giới hạn thể chất của cô. Không còn khả năng chiến đấu, Wayo chỉ có thể dùng chút sức lực cuối cùng để cản bước kẻ thù. Còn cảnh sát Wayo đó thì sao, thưa ngài? Lôi nó vào trong rừng xử lý đi, nếu không ai tìm thấy xác nó, chẳng mấy chốc thú dữ sẽ đến sơi thôi. Henry, ngươi chẳng phải đã đồng ý trao đổi sao? Sao lại nuốt lời? Tôi chỉ là một trưởng cận vệ, còn người mới là người thừa kế vương vị, thưa điện hạ. Chính người mới cần giữ chữ tín, còn tôi thì không có nghĩa vụ đó. Khôn Wayo. Catherine ra sức vùng vẫy, cố gắng thoát ra, nhưng chỉ có thể trơ mắt nhìn người quan trọng nhất đối với mình sắp bị hành quyết. Nàng biết đây có thể là lần cuối cùng nàng được nhìn thấy Wayo. Nếu Wayo gục ngã dưới phát súng đó, thì dù nàng có làm gì đi chăng nữa cũng không thể kéo cô ấy trở về từ bờ vực của cái chết. Tiếng súng vang lên, phá tan sự căng thẳng. Khẩu súng trên tay Samuel lập tức rơi xuống đất. Cùng lúc đó, tiếng bước chân gấp gáp vang lên từ xa, lực lượng cảnh sát tiếp viện nhanh chóng bao vây. Và viên đạn vừa bắn ra kia, xuất phát từ nòng súng của đại tướng Watit. Đã kịp thời ngăn chặn cuộc hành quyết, giành lại một tia hy vọng mong manh cho con gái ông. Thế trận đảo ngược trong tích tắc, kẻ địch rơi vào hỗn loạn, còn Catherine thì lập tức được thắp sáng một tia hy vọng trong tim, ba của Wayo cuối cùng cũng đã đến. Cảnh sát kéo đến đông lắm. Mau rút lui, đưa công chúa đi. Wayo tuyệt vọng nhìn Catherine bị kẻ thù lôi đi, ngày càng xa khỏi tầm tay cô. Cô cố gắng giãy giụa, cố gắng đứng dậy để thực hiện lời hứa của mình, bảo vệ Catherine đến cùng. Nhưng, đôi chân cô như bị vật nặng ngàn cân đè xuống, không thể cử động. Thương tích trên cơ thể khiến cô hoàn toàn kiệt sức, nhưng trong thâm tâm, cô vẫn gào thét, khẩn cầu một phép màu để giành lại người quan trọng nhất của đời mình khỏi tay kẻ thù. Lom, ba, Lom trúng đạn rồi, mau gọi đội cứu hộ, có người bị thương. Wayo ngước nhìn người ba vừa đến, ánh mắt rất miễn cưỡng và đau đớn. Cô cố gắng ngồi dậy, nhưng bị sự bất lực hoàn toàn chế ngự. Khôn Blue, con phải cứu cô ấy. Bóng dáng Catherine dần biến mất khỏi tầm mắt, khiến Wayo chỉ muốn lao về phía trước. Nhưng, đại tướng Watit đã kịp giữ cô lại, giọng điệu kiên quyết cũng đầy dịu dàng. Lom, chuyện này đã vượt quá khả năng của con rồi. Phần còn lại, cứ để ba và chính phủ Madeline lo. Ánh mắt Wayo rất không cam tâm, cô biết bản thân đã dốc hết sức, nhưng thực tế phũ phàng lại cản bước cô. Cô chỉ có thể siết chặt lấy tay ba mình, cô nén nước mắt, để ông dìu mình rời đi. Nhưng tận sâu trong trái tim cô vẫn luôn hướng về Catherine, không hề có ý định từ bỏ. Dù hiểu rõ hiện thực và sự nghiệt ngã của nó, Wayo vẫn sẽ không khuất phục. Cô tự nhủ với lòng, rằng sẽ không bao giờ bỏ cuộc. Cô nhất định phải cứu Catherine, phải bảo vệ nàng đến cùng. Bất kể cái giá phải trả là gì, Wayo đều chấp nhận. Samuel, thả ta ra, đây là mệnh lệnh. Xin lỗi, thưa điện hạ, nhưng bây giờ người đã không còn là công chúa kế vị của Madeline nữa. Khi đã có một công chúa khác thay thế người, tôi không còn lý do gì để tuân theo lệnh của người. Catherine mím chặt môi, cố kìm nén cơn giận và nỗi sợ trong lòng, nhưng giọng nói vẫn kiên định. Nếu ngươi rút lui ngay bây giờ và đứng về phía chính nghĩa, ta đảm bảo phụ hoàng sẽ khoan hồng cho ngươi. Chỉ cần ngươi chịu giúp ta.
Đừng nghe những lời nhảm nhí từ một công chúa đã mất ngôi vị, Samuel. Henry lạnh lùng ngắt lời Catherine, ánh mắt hắn hiện rõ vẻ khinh miệt và chế giễu. Henry, trái tim Catherine trùng xuống, nàng biết rằng thứ mình đánh mất không chỉ là ngôi vị, mà còn là tầm ảnh hưởng. Kẻ địch đang từng bước nuốt chửng tia hy vọng cuối cùng của nàng. Ra ngoài đi, đồng thời ra lệnh cho tất cả tăng cường cảnh giác, không rời mắt khỏi công chúa Catherine dù chỉ một giây. Tuyệt đối không được để cô ta có cơ hội trốn thoát. Là một trong những thị vệ hoàng gia của vương quốc Madeline, Samuel khẽ gật đầu với Henry rồi lặng lẽ rời khỏi căn nhà tạm bợ ở khu vực Oang Nam Khiêu, nơi đang được sử dụng để giam giữ Catherine. Theo kế hoạch, nàng sẽ bị giữ ở đây cho đến ngày mai. Khi Grace cùng một công chúa khác đến để hoàn tất vở kịch và giải quyết dứt điểm mọi chuyện. Nếu người không muốn phí công vô ích, thì tốt nhất đừng dùng những trò lố bịch đó nữa. Đừng hòng lung lạc ai bằng những lời hoa mỹ đó. Điều kiện ta đưa ra không chỉ dành riêng cho Samuel, ta cũng có thể thỉnh cầu phụ hoàng khoan dung với ngài, Henry. Chỉ cần ngài chịu quay đầu, vẫn còn cơ hội. Điện hạ à, tôi đã đi quá xa rồi, không còn đường quay lại nữa. Catherine quay đầu nhìn Henry, người từng là một trưởng cận vệ đáng tin cậy của hoàng gia. Hắn từng được phụ hoàng tín nhiệm giống như huân tước Antoine, tránh thư ký hoàng gia vậy. Nhưng giờ đây, hắn đã phản bội lòng trung thành của mình, trở thành một kẻ máu lạnh không chút nhân tính. Điều gì đã khiến hắn thay đổi như vậy? Điều gì đã khiến hắn cam tâm đi vào con đường không lối thoát này? Giữa tình thế căng thẳng này, Catherine cuối cùng cũng có thể khẳng định giả thuyết mà nàng và Oyo từng suy đoán, Grace chính là kẻ chủ mưu thực sự đứng sau tất cả mọi chuyện. Cô ta chính là trọng tâm của kế hoạch phản loạn này, thậm chí còn sẵn sàng cho nàng thêm một ngày để đối mặt trực tiếp. Nếu ngài Antoine biết được việc ngài đã làm, ông ấy chắc chắn sẽ vô cùng thất vọng. Tôi đã không còn quan tâm ông ấy nghĩ gì về tôi nữa. Ông ấy chưa từng tự hào về tôi. Henry cười lạnh, giọng điệu đầy mỉa mai và khinh thường. Ta không biết vì sao ngài lại nghĩ như vậy, nhưng là người kế vị hợp pháp của Madeline, ta may mắn nhận được sự công nhận của phụ hoàng. Còn về đại nhân Antoine, thực ra ông ấy luôn đặt kỳ vọng rất lớn vào ngài. Ông ấy thậm chí đã thỉnh cầu phụ hoàng rằng, sau khi ta đăng cơ, ông ấy sẽ rút khỏi vị trí chánh thư ký hoàng gia và để ngài kế nhiệm. Ánh mắt Henry thoáng dao động, nhưng hắn nhanh chóng lấy lại vẻ lạnh lùng, như thể tất cả những chuyện đó đã không còn quan trọng nữa. Catherine vẫn giữ vững sự bình tĩnh, cố gắng thuyết phục hắn bằng tia hy vọng cuối cùng. Nhưng nàng cũng biết, trái tim Henry đã hoàn toàn nghiêng về phía quân phản loạn. Ngài Henry có lẽ không biết chuyện này, dù vậy, ta vẫn muốn nói ra, dù có thể chẳng thay đổi được gì. Nếu tình huống hiện tại là một cuộc đấu trí, Catherine vẫn có thể kiểm soát cảm xúc của mình và hành động không sợ hãi. Cho dù đang trong hoàn cảnh bất lợi, nàng cũng sẽ không cho phép bản thân trở thành con mồi bị dồn vào đường cùng, chỉ biết chờ đợi cái chết. Ít nhất thì, nàng phải cố gắng tìm kiếm một cơ hội để sống sót. Chỉ cần một người, dù là Henry hay Samuel, có thể lung lay và quay đầu, nàng sẽ còn có hy vọng. Nếu điều đó xảy ra, nàng có thể sống sót trở về, có thể gặp lại người quan trọng nhất trong cuộc đời mình. Hoặc, ít nhất, có thể tận mắt chứng kiến Wayo không còn phải chịu thương tổn hay gặp nguy hiểm vì nàng nữa. Bởi vì hiện tại, điều nàng lo lắng hơn tất thảy không phải là an nguy của bản thân, mà là Wayo. Vậy nên, cảm xúc này, chính là tình yêu, sao? Mọi người, Lom tỉnh rồi. Wayo chậm rãi mở mắt, ánh nhìn mơ hồ quét qua căn phòng trắng muốt, gọn gàng nhưng xa lạ. Ý thức của cô dần quay trở lại, bên tai vang lên giọng nói quen thuộc, là Aizima, em họ của cô. Ngoài ra, còn có giọng nói của chị gái và chị dâu, tất cả đều mang theo sự lo lắng và quan tâm. Nhưng còn chưa kịp thích nghi với môi trường xung quanh, cơn đau dữ dội đã ập tới như sóng cuộn trào, khiến cô phải nhắm mắt lại, cảm nhận từng đợt đau nhức thấu tận xương tủy. Để em đi gọi bác sĩ, Tipperfa quay sang nói với Kasama. Chị Rose, để em đi cùng chị. Lom, em thấy sao rồi? Đau, Oyo khàn giọng đáp. Khi thấy ánh mắt lo lắng của chị họ Kasama và sự náo động nhỏ trong phòng bệnh, cô mới dần nhận thức được tình trạng của mình. Cô đã bị thương trong cuộc giao tranh với kẻ thù, suýt chút nữa đã mất mạng. Nhưng, hơn cả vết thương trên cơ thể, điều cô lo lắng nhất lại là một chuyện khác. Khun Blue đã an toàn chưa? Chuyện của Khun Blue, chú Oatit đang xử lý rồi. Em đừng lo. Ý chị là sao? Khun Blue hiện bây giờ đang ở đâu? Lom, bình tĩnh lại, đừng có cố ngồi dậy. Vết thương của em sẽ rách ra mất. Kasama vội vàng ngăn cản khi thấy Oyo định bật dậy rời khỏi giường, dù tay con bé vẫn còn cắm kim truyền, cơ thể thì yếu ớt đến mức gần như không còn sức lực. Có thể sống sót trở về đã là một kỳ tích rồi, nếu chú Oatit đến muộn hơn chút nữa, có lẽ họ đã mất Oyo mãi mãi. Chị nói đi, Khun Blue đang ở đâu? Có ai có thể nói cho em biết không? Khun Blue đã bị người của Madeline bắt đi rồi, chú Oatit đang phối hợp truy đuổi. Em phải đi cứu cô ấy, có chết cũng phải đi. Cẩn thận, Lom, nếu bây giờ em mà đi, chỉ có khiến kế hoạch của chú ấy thêm rắc rối thôi. Tập trung dưỡng thương trước đã, đợi khi cơ thể hồi phục rồi, cũng chẳng ai ngăn cản em cứu cô ấy. Kasama lên tiếng khuyên nhủ, mong em gái sẽ bình tĩnh và suy nghĩ thấu đáo. Không phải lúc nào may mắn cũng đứng về phía họ, và Oyo cần phải học cách giữ bình tĩnh để đưa ra quyết định đúng đắn. Bình tĩnh đi, chị.
Phải tin chắc bác Wattit nhất định sẽ cứu được Khun Blue. Và Khun Blue nhất định sẽ an toàn. Isabel nói gì? Quốc vương Arthur sẽ đích thân đến Thái Lan sao? Thưa, sao công chúa điện hạ lại gọi bệ hạ như vậy? Chỉ là, ta rất vui vì phụ hoàng sắp đến đây. Không chỉ có quốc vương Arthur, hoàng tử Carol cũng sẽ đi cùng ngài, thưa điện hạ. Không có âm thanh đáp lại. Công chúa điện hạ, người vẫn đang nghe thần nói chứ? Ta rất vui khi có thể đoàn tụ cùng gia đình. Giọng Helena run run, khác biệt rõ rệt so với phong thái bình tĩnh thường ngày của công chúa Catherine thật sự. Bình thường nàng ta có thể nhập vai hoàn hảo, không để lộ một chút sơ hở nào, khiến không ai có thể nhận ra sự khác biệt. Nhưng, tin tức quan trọng mà Isabel vừa mang đến đã khiến nàng ta hoàn toàn mất kiểm soát. Sau khi nàng ta và Grace đến Thái Lan, không chỉ mỗi họ biết về chuyện này. Ấy vậy mà, quốc vương Arthur lại không hề thông báo cho nàng ta biết về lịch trình của ông, mà chỉ đơn thuần chấp thuận cho nàng ta đến Thái Lan để nghỉ dưỡng, với tư cách cá nhân. Còn bây giờ thì quốc vương Arthur và hoàng tử Carol chuẩn bị đến Thái Lan cùng nhau, điều đó có nghĩa là họ có thể đã nhận ra công chúa thật đang gặp nguy hiểm. Tệ hơn nữa là, nếu sự thật bị phơi bày, tất cả những kẻ tham gia cuộc nổi loạn này chắc chắn không thoát khỏi sự trừng phạt. Grace, nguy rồi, quốc vương Arthur và hoàng tử Carol sắp đến Thái Lan. Tôi vừa nghe lén được, Grace bình tĩnh đáp, vậy nên chúng ta phải lập tức thay đổi kế hoạch, hành động ngay trong đêm nay. Ý cô là gì? Mọi chuyện đã vượt ngoài tầm kiểm soát của tôi rồi. Giọng Helena vô cùng hoảng loạn, không giấu đi nỗi sợ trong lòng. Tối nay, chính tay tôi sẽ kết liễu công chúa Catherine. Giọng Grace sắc lạnh, không một chút do dự. Người nói dừng lại một chút, nhưng nếu bây giờ cô từ chối hợp tác, muốn rút lui, trở thành một kẻ phản bội, thì người đầu tiên bị kết liễu, sẽ là cô, Helena. Grace, em vừa nói quốc vương Arthur và hoàng tử Carol sẽ đến Thái Lan sao? Đúng vậy, thậm chí cả cha anh, đại nhân Antoine, cũng sẽ đi cùng. Điều này hoàn toàn khác xa kế hoạch ban đầu của chúng ta rồi. Anh không muốn cha anh biết những chuyện này. Nếu quốc vương Arthur đã biết được sự thật, tất cả chúng ta sẽ bị xử tử. Đã đến nước này rồi mà anh vẫn còn sợ sao? Chúng ta không còn đường lui nữa. Phía sau là vực thẳm, lùi bước cũng đồng nghĩa với cái chết. Thay vì thế, thà tiếp tục tiến lên, dù phía trước có bao nhiêu trở ngại, ít nhất thì chúng ta vẫn còn một cơ hội để sống sót. Grace vươn tay, siết chặt đôi bàn tay đang run rẩy vì sợ hãi của Henry, cố gắng khiến anh ta kiên định hơn để tiếp tục thực hiện kế hoạch. Cô ta chỉ còn cách mục tiêu một bước nữa, chính là tiêu diệt hoàng thất Delena, mục tiêu mà cô ta đã chờ đợi cả cuộc đời này. Cô ta tuyệt đối không thể để tất cả nỗ lực của mình tan thành mây khói, dù cái giá phải trả là bao nhiêu mạng người, kể cả Henry, một kẻ chân thành đem lòng yêu cô ta, dù đối với cô ta, hắn chẳng là gì. Công chúa Catherine đang ở đâu rồi? Trong phòng, nhưng, Grace, trước khi em ra tay vào tối nay, có một chuyện em cần phải biết. Chuyện gì? Ngay cả khi em giết được công chúa thật, và để Helena thay thế cô ta, mọi chuyện cũng chưa chắc gì kết thúc. Con danh cảnh sát Thái Lan tên Wayo đó sẽ không bỏ qua đâu. Cô ta nhất định sẽ tìm cách nói sự thật cho quốc vương Arthur, miễn là cô ta còn sống. Chỉ là một cảnh sát Thái Lan thấp kém, sao lại cứ thích xen vào chuyện này nhỉ? Nếu không có sự can thiệp của Wayo, mọi chuyện lẽ ra đã kết thúc vào đêm đó rồi. Kế hoạch đầu độc của cô ta vốn dĩ có thể dễ dàng lấy đi mạng sống của Catherine, nhưng sự xuất hiện đột ngột của Wayo đã phá hỏng tất cả, khiến kế hoạch hoàn hảo của cô ta lệch hướng. Đẩy bọn họ vào tình thế tuyệt vọng như hôm nay. Giữa Madeline và Wayo, em nghĩ công chúa Catherine sẽ chọn ai? Tất nhiên là Madeline. Henry, anh hỏi câu ngớ ngẩn thật đấy. Sai rồi, Grace, bởi vì công chúa Catherine chọn Wayo. Grace sững người một lát, sau đó nhếch môi cười khinh miệt, nói. Vậy ra, trái tim vốn cao quý ấy cuối cùng cũng bắt đầu rung động rồi nhỉ? Người nói dừng lại một chút. Kết cục của vở kịch này có vẻ còn thú vị và thỏa mãn hơn em nghĩ nhiều đấy. Đã bao lâu rồi nhỉ, Blue? Grace, thật vui khi biết ngươi vẫn còn nhớ đến người, bạn cũ này. Ta sẽ không bao giờ quên kẻ mà ta từng tin tưởng nhất nhưng rồi lại phản bội lòng tin ấy, âm mưu phản quốc, tìm cách giết hại ta. Miệng lưỡi sắc bén hơn ngày trước rồi đấy. Nhưng cũng phải thôi, khi ngươi rời khỏi ngai vàng, trở thành một kẻ tầm thường như bao người khác, có vẻ như ngươi đã học được không ít từ Wayo, nhỉ? Đây là chuyện giữa ta và ngươi, Grace. Chuyện của Madeline không liên quan gì đến Khun Wayo. Nếu ngươi có oán hận ta, thì hãy kết thúc trong hôm nay đi, đừng kéo thêm bất kỳ ai vào. Catherine dứt khoát nói, giọng điệu kiên định và rõ ràng. Đôi mắt nàng không hề nao núng khi đối diện với cái nhìn lạnh lẽo, chất chứa hận thù của Grace. Ngày trước, Grace luôn tỏ ra vô hại, khiến Catherine chưa từng nghi ngờ người bạn thuở ấu thơ lại nuôi dưỡng lòng hận thù sâu sắc đến mức này. Thậm chí sẵn sàng lấy đi mạng sống của nàng. Là người kế vị hợp pháp của Madeline, trách nhiệm của ngươi không phải là bảo vệ ngai vàng sao? Thế mà lại đi công khai bảo vệ một nữ cảnh sát tầm thường như vậy à? Ta chỉ là, yêu cô ta. Grace lập tức ngắt lời. Chỉ cần nhìn thoáng qua, ta đã hiểu tất cả. Dù rất căm hận ngươi, Blue, căm hận cả hoàng thất Delena, những kẻ đã cướp đi tất cả người thân của ta. Nhưng ta vẫn ở bên cạnh ngươi bao năm qua, vừa là bạn, vừa là một người hầu cùng ngươi lớn lên. Vậy thì trái tim đáng thương của ngươi có là gì chứ?
Không phải, ta không yêu Khun Wayo. Catherine lên tiếng với sự hoang mang, cố gắng kiểm soát tình huống và không để Grace thao túng tâm lý mình. Nàng sợ rằng chỉ cần lộ ra một chút dao động, Grace sẽ ngay lập tức lợi dụng điểm yếu đó để tiêu diệt người quan trọng nhất đối với nàng. Nói vậy thì cái chết của Wayo đó chắc cũng sẽ chẳng ảnh hưởng gì đến ngươi, nhỉ? Không, Grace, ngươi không được làm hại cô ấy. Catherine nhìn người phụ nữ trước mặt đang bật cười đầy chế giễu vì phản ứng hoảng loạn của nàng. Nàng đã vô thức thể hiện sự bảo vệ của mình dành cho Wayo, không thể che giấu cảm xúc thật của mình nữa. Nàng không muốn Wayo bị thương tổn, càng không muốn cô ấy hy sinh mạng sống vì mình. Tình yêu ư? Grace cười lạnh, Blue, ngươi có biết không? Thứ tình yêu ngu ngốc đó hoàn toàn không tồn tại trong thế giới này. Grace chậm rãi bước đến gần nàng công chúa hai tay đang bị trói, bàn tay vươn ra véo cằm Catherine để nàng không thể tránh ánh mắt của mình. Catherine bị giam giữ ở nơi này, giống như gia đình nàng bị kết án tử hình, còn nàng thì bị giam giữ trong một nhà tù chờ phiên tòa cuối cùng. Không có cơ hội trốn thoát. Chính tại đây, gia đình của Grace đã bị giam cầm trong những giây phút cuối cùng của cuộc đời, và kết quả là bị kết án tử hình. Grace chưa từng nghĩ đến việc sẽ có những người nào khác trong gia đình sống sót. Cả đời ta đã đố kỵ với ngươi, Blue, giọng Grace đầy oán hận, một đứa trẻ mồ côi như ta chỉ có thể đứng bên cạnh ngươi, một công chúa hoàn hảo, muốn gì được nấy. Chưa kể, còn có một gia đình hạnh phúc. Ta chưa từng biết ngươi ghen tị với những điều đó. Catherine kiên định đáp, nhưng đến tận bây giờ, ta vẫn coi ngươi là bạn, là người thân của ta, á. Gương mặt nàng nhăn lại vì cơn đau khi Grace siết chặt tay hơn không chút thương xót. Grace tiếp tục dùng lực, dường như hoàn toàn không quan tâm liệu có làm tổn hại dung mạo của nàng hay không. Catherine nhận ra, oán hận chất chứa bao năm nay cuối cùng đã bùng phát trong khoảnh khắc này. Và nàng sẽ phải tận tai nghe thấy hết những lý do khiến Grace căm hận mình đến vậy. Đừng có mà giả vờ cao thượng ở đây, hoàng thất Delena dù có hào nhoáng vĩ đại thế nào trong mắt kẻ khác, với ta cũng chỉ là một lũ đê hèn. Trong khi ngươi được tận hưởng hạnh phúc của một gia đình, còn ta thì lại chẳng có gì cả. Người nói dừng lại một chút. Có biết khi mẫu hậu ngươi qua đời cách đây vài năm, ta đã hả hê đến mức nào không? Ta vui mừng khôn xiết, vì cuối cùng ngươi và phụ hoàng của mình cũng nếm trải nỗi đau mất đi người thân. Nhưng chỉ bấy nhiêu đó thôi cũng chẳng bằng một góc mối hận trong lòng ta. Người nói dừng lại một chút. Có những lúc, ta không thể chờ đợi báo ứng giáng xuống nữa, giống như việc ta đã phải chờ đợi gần 20 năm mới thấy hoàng hậu băng hà. Ta muốn khiến hoàng thất Delena chìm trong những tổn thất vô tận. Vì thế, ta đã lên kế hoạch từ rất lâu cho công cuộc báo thù này. Những tội nghiệt mà Thái thượng hoàng Alderic từng gieo rắc, Blue, ngươi chẳng qua chỉ đang phải trả giá vì mang danh phận đứa cháu gái mà ông ta yêu thương nhất thôi. Ta không hiểu, Grace, rốt cuộc ông nội đã làm gì khiến ngươi căm hận đến vậy? Ngươi có từng nghe về gia tộc Rousseau chưa? Họ đã bị xử tử toàn bộ vì tội phản quốc, theo lệnh của quốc vương Alderic. Chuyện xảy ra hơn 20 năm trước khi quốc vương Arthur lên ngôi chưa đầy 1 năm. Ta đã từng hỏi phụ hoàng về cuộc phản loạn của gia tộc Rousseau, nhưng người chưa bao giờ muốn nhắc đến. Gia tộc Rousseau không bị tiêu diệt hoàn toàn dưới thời quốc vương Alderic. Vẫn còn một người sống sót, khi còn chưa đầy 1 tháng tuổi, nàng đã bị gia tộc bỏ rơi tại nhà thờ, trở thành một đứa trẻ mồ côi, cũng là kẻ phải gánh lấy toàn bộ mối hận của gia đình. Khi trưởng thành và biết được thân thế của mình, ta đã thề, bằng mọi giá phải trà trộn vào hoàng cung hầu hạ các ngươi, chỉ để chờ đợi ngày báo thù. Ta muốn hoàng thất Delena phải nếm trải nỗi đau gấp trăm ngàn lần gia tộc Rousseau. Nếu oán hận của gia tộc Rousseau có thể kết thúc bằng mạng sống của ta, vậy thì hãy để nó kết thúc ngay tại đây đi. Đừng làm tổn hại đến bất kỳ ai, cũng đừng kéo nhiều người vào những hy sinh vô nghĩa này nữa. Catherine đã hiểu lòng hận thù mà Grace dành cho nàng, dù cho nó không phải do nàng hay phụ hoàng của nàng gây ra, mà là chuyện từ thời ông của nàng trị vì. Cho nên, dù là nàng hay Grace, cả hai đều không biết rõ toàn bộ sự thật, cũng như chưa từng trải qua những sự kiện năm đó. Thời điểm mà có lẽ cả hai còn chưa chào đời. Nhưng, nếu nàng không thể kết thúc mối hận này ngay tại đây, thì cơn thịnh nộ trong lòng Grace sẽ ngày càng lớn hơn nữa, thậm chí gây ra vô số bi kịch, không chỉ với Madeline hay hoàng thất Delena mà cô đã thể phải bảo vệ, mà còn có thể đe dọa đến sự an toàn và tính mạng của Wayo. Grace đã nhận ra Wayo chính là điểm yếu duy nhất của Catherine, bởi từ trước đến nay, chưa từng có ai có thể chạm tới trái tim nàng. Đúng vậy, ta muốn tự tay giết ngươi, Blue. Grace siết chặt cằm Catherine, ánh mắt ngập tràn thù hận. Lấy mạng của ngươi để tế cho những người của gia tộc Rousseau đã khuất. Vậy thì làm đi, ta chưa bao giờ sợ cái chết. Nhưng, ta biết rõ, những người như ngươi, Blue, chưa bao giờ sợ cái chết. Vậy cho nên bây giờ, cái chết đối với ngươi có lẽ không đáng sợ bằng việc mất đi người mà ngươi yêu thương nhất. Ta đã sống với nỗi đau này suốt bao nhiêu năm nay rồi. Grace, trước khi ngươi chết, ta muốn tận mắt chứng kiến ngươi mất đi người mà dù ngươi có yêu đến mấy cũng không thể bảo vệ được. Ta muốn thấy ngươi đau khổ, sống không bằng chết, chỉ biết đứng nhìn người mình yêu bị cướp đi mạng sống. Người nói dừng lại một chút. Nếu điều ngươi sợ là cái chết của Wayo, thì hãy cứ chờ mà xem. Thần bái kiến quốc vương Arthur, hoàng tử Carol. Không cần khách sáo, bây giờ điều ta lo lắng nhất chính là an nguy của con gái ta. Hiện tại cảnh sát đã tăng cường kiểm soát chặt chẽ khắp tỉnh này, quân phản loạn vẫn chưa rời khỏi tỉnh Nakhon Ratchasima, có thể đang ẩn náu ở một huyện nào đó gần đó. Nếu có bất kỳ việc gì cần sự trợ giúp từ hoàng gia Madeline,
xin vui lòng thông báo cho ta và phụ hoàng, chúng ta sẵn sàng hỗ trợ mọi thứ để đảm bảo an toàn cho hoàng tỷ. Chúng thần đã sắp xếp người dõi theo, công chúa Catherine giả, và nữ quan hầu cận của cô ấy. Sau khi nghe tin giả rằng quốc vương Arthur và hoàng tử Carol sẽ đến Thái Lan vào ngày mai, quân phản loạn đã ngay lập tức rời khỏi nơi ẩn náu. Bằng bất cứ giá nào cũng phải cứu Hoàng Nhi, ta hy vọng ngài sẽ đặt sự an toàn của Hoàng Nhi lên hàng đầu. Thần đã hiểu, thưa bệ hạ. Đại tướng Wattit cúi chào quốc vương Arthur và hoàng tử Carol, những người vừa mới đến Thái Lan. Sau khi biết về mối nguy hiểm mà công chúa Catherine đang phải đối mặt, hai người đã ngay lập tức đến Thái Lan để nắm bắt tình hình. Nhận được thư từ bạn bè của hoàng tử Carol, họ quyết định hành động ngay lập tức và mong muốn đội cận vệ hoàng gia Medellin sẽ cùng phối hợp chặt chẽ với cảnh sát Thái Lan. Ngài Wattit, Khun Wayo hiện giờ đang ở đâu vậy? Con bé bị thương trong trận giao tranh và hiện đang được điều trị tích cực tại bệnh viện, thưa điện hạ. Trong thư, hoàng tỷ có nhắc đến Khun Wayo. Nếu không có sự giúp đỡ của cô ấy, chắc chắn hoàng tỷ sẽ không thể thoát khỏi sự truy sát của quân phản loạn. Vì vậy, ta muốn gặp cô ấy để thăm hỏi chi tiết về vụ việc, có thể sẽ tìm được thêm manh mối giúp chúng ta tìm thấy hoàng tỷ. Thưa phụ hoàng, người có thể cho phép con đến gặp cô ấy không ạ? Vậy thì hãy để ngài Wattit dẫn con đi đi. Sau khi được sự cho phép từ quốc vương Arthur, hoàng tử Carol đi theo đại tướng Wattit, một vị sĩ quan cảnh sát cấp cao phụ trách điều tra và hỗ trợ công chúa Catherine, đến bệnh viện. Cậu rất biết ơn sự dũng cảm của Wayo trong việc bảo vệ chị gái mình, dù tình hình hiện tại vẫn đang rất căng thẳng, nhưng cậu vẫn muốn tự mình đến cảm ơn cô ấy, cũng như mong muốn hiểu rõ hơn về tình hình để có thể thực hiện kế hoạch giải cứu chị gái mình. Báo cáo chỉ huy, có chuyện lớn rồi. Xin lỗi, thưa hoàng tử Carol. Không sao, ngài hãy tự nhiên. Trung sĩ Mai, đã xảy ra chuyện gì? Đại tướng Wattit hỏi cấp dưới của mình, người được giao nhiệm vụ canh gác cửa phòng bệnh của Wayo. Dù con gái ông đang hồi phục tốt, bác sĩ vẫn khuyên cô ấy nên ở lại bệnh viện thêm 1 đến 2 ngày nữa để đảm bảo sức khỏe hoàn toàn bình phục. Báo cáo chỉ huy, Trung úy Wayo biến mất rồi. Cái gì, ta chẳng phải đã bảo cậu phải trông chừng con bé cẩn thận sao? Tôi đã rất chú ý, nhưng vừa rồi y tá lại báo trong phòng không có ai. Cậu chắc chắn là không bị phân tâm hay rời đi chứ? Xin lỗi, thưa chỉ huy, tôi đã hơi chợp mắt, khoan đã, khẩu súng của tôi cũng biến mất rồi. Lập tức kiểm tra camera giám sát, tìm con bé về đây ngay lập tức. Đại tướng Wattit ra lệnh, giọng nghiêm khắc khiển trách cấp dưới vì sự sơ suất, khiến cô con gái nóng vội của mình tìm được cơ hội trốn khỏi bệnh viện dù vẫn chưa lành vết thương. Đã xảy ra chuyện gì sao, ngài Wattit? Mong ngài thứ lỗi, thưa điện hạ, thần đoán, Lom bây giờ chắc chắn đã biết được vị trí của công chúa Catherine rồi. Hoàng tử Carol im lặng một lát trước khi lên tiếng. Khun Wayo đang nghĩ gì vậy? Sao lại một mình đi cứu hoàng tỷ như thế? Chương 14, thời khắc hận thù đi đến hồi kết. Henry, anh đã xử lý xong chưa? Anh đã kích hoạt thiết bị phát tín hiệu tìm thấy trong sợi dây chuyền của công chúa Catherine rồi. Tốt lắm, vậy thì con mồi sẽ sớm rơi vào bẫy của chúng ta thôi. Catherine vùng vẫy dữ dội, cố gắng thoát khỏi sợi dây trói chặt nàng vào ghế. Hai tay nàng bị trói ngược ra sau, miệng cũng bị bịt kín bằng một mảnh vải, khiến nàng không thể nói bất kỳ lời nào. Bởi vì Grace đã tuyên bố không cần lãng phí thời gian thương lượng với nàng nữa. Cũng sẽ không cho nàng cơ hội nào thuyết phục người khác thay đổi lập trường. Từ giờ trở đi, mọi thứ sẽ chỉ còn là một trò chơi nguy hiểm, và mạng sống của nàng chính là cái giá đặt cược. Còn mưu mô đến mức dùng chính thiết bị phát tín hiệu mà Wayo trao cho nàng phòng trường hợp họ lạc nhau trong khu rừng để hòng dụ Wayo đến giải cứu. Henry phát hiện ra thiết bị này khi bắt cóc nàng, giam giữ nàng trong một căn biệt thự, nơi nàng hoàn toàn không thể xác định vị trí. Trước đó, tên trưởng cận vệ này đã cắt tín hiệu để làm cho việc tìm kiếm trở nên khó khăn hơn. Nhưng Grace đã ra lệnh bật lại tín hiệu để nhằm thực hiện kế hoạch hiểm ác của cô ta. Đừng vội vàng thế, công chúa Catherine, hãy xem như Wayo tự tìm đường đến chỗ chết đi. Grace cười chế giễu, ánh mắt tràn ngập sự ác ý lạnh lẽo. Mọi thứ đều đang diễn ra theo đúng kế hoạch của cô ta. Công chúa Catherine đã rơi vào tuyệt cảnh, dường như chỉ còn biết chờ đợi bản án tử hình. Còn Wayo, nữ sĩ quan cảnh sát ngu ngốc đó, chắc chắn sẽ vì tình yêu mà sa vào cái bẫy tinh vi cô ta đã sắp đặt. Nhìn về phía Helena, Grace nhếch môi với lời đe dọa và cảnh báo trong ánh mắt. Đừng quên nếu cô dám phản bội tôi hoặc định tẩu thoát. Grace chậm rãi tiến lại gần, giọng nói trầm thấp đầy sát khí, tôi sẽ đích thân lấy lại cái mạng mà tôi đã cứu sống cô đấy. Helena mím chặt môi, cảm thấy một luồng khí lạnh buốt chạy dọc sống lưng. Nàng ta biết mình không còn đường lui nữa. Ngay từ khi chọn đi theo Grace, nàng ta đã được định sẵn phải trở thành một phần của âm mưu này. Nàng ta chậm rãi quay đầu nhìn về phía công chúa Catherine đang bị trói chặt trên ghế. Giờ đây, vị thành viên hoàng gia cao quý ấy đang bị giam giữ trong một căn phòng tối tăm, hai tay bị trói ngược, miệng bị bịt chặt. Dẫu rơi vào hoàn cảnh khốn cùng, nhưng ánh mắt của nàng công chúa vẫn toát lên sự kiên cường và không bao giờ khuất phục. Helena, cô ở lại đây trông chừng cô ta. Grace lạnh lùng ra lệnh, rồi dẫn Henry ra cửa, chuẩn bị nghênh đón vị khách quý tên Wayo. Helena rùng mình, siết chặt bàn tay. Nàng ta từng nghĩ đến chuyện bỏ trốn, nhưng lời đe dọa của Grace như một xiềng xích vô hình trói buộc tâm trí nàng ta, buộc nàng ta phải tuân theo.
Nàng ta lén nhìn công chúa Catherine, trong lòng đầy mâu thuẫn. Công chúa điện hạ. Nàng ta thì thầm trong lòng, tự hỏi liệu mình còn chút lương chi nào không, hay còn cơ hội nào để thoát khỏi vực sâu tăm tối này hay không. Bên ngoài, tiếng bước chân dần xa, hòa cùng âm thanh lăn tăn của nước. Grace và Henry đã bước vào con đường nghênh đón số phận. Helena chỉ có thể ở lại trong bóng tối, canh giữ con tin và chờ đợi cơn bão sắp ập đến. Lom, em chắc cơ thể mình ổn chứ? Em không sao. Oyo đáp lại sự lo lắng của chị gái. Trên hành trình lần này, 4 chị em nhà Watinoanic đã tập hợp đông đủ. Bởi vì cô biết bản thân sẽ không thể trốn thoát khỏi bệnh viện, nơi lực lượng cảnh sát dưới sự chỉ thị của ba cô canh gác nghiêm ngặt. Oyo buộc phải nhờ sự hỗ trợ của các chị em mình mới có thể thành công trốn thoát và tham gia vào công cuộc giải cứu Catherine. Lom, tín hiệu đã đứng yên tại một vị trí trong thời gian dài, không hề di chuyển. Dean, chị kiểm tra giúp em xem khu vực đó còn con đường nào có thể đi qua không? Tín hiệu hình như nằm sâu trong rừng. Nếu chúng ta đi thẳng đến đó, không phải quá nguy hiểm sao? Chị nghĩ đây có thể là cái bẫy của bọn chúng. Apo vừa lái xe vừa bày tỏ quan điểm của mình. Trước đó, cô ấy đã giúp Oyo trốn khỏi bệnh viện và tránh được sự giám sát của chú Watit. 4 chị em lần theo tín hiệu trên suốt chặng đường thiết bị theo dõi mà Oyo đã yêu cầu công chúa Catherine luôn mang theo bên mình. Nhưng, họ không hành động hấp tấp, mà cần lập kế hoạch cẩn thận. Đó cũng chính là lý do vì sao gia đình không để Oyo, một sĩ quan cảnh sát nóng vội, một mình đối mặt với hiểm nguy. Nếu có bất cứ chuyện gì xảy ra, họ sẽ cùng chịu trách nhiệm. Có lẽ giờ đây, đại tướng Watit đã phát hiện chuyện Oyo trốn thoát, nhưng cô ấy vẫn quyết định giấu kín chuyện này, không phải vì bốc đồng hay muốn hành động một mình, mà là vì lo sợ quân phản loạn sẽ lại giăng bẫy như lần trước. Vì thế, cô ấy cho rằng cách tốt nhất chính là để ba mình hành động theo cách của ông ấy, còn cô ấy sẽ đi theo hướng khác. Cách hành động song song này sẽ có thể khiến quân phản loạn không kịp trở tay. Phải nghĩ bọn chúng rất có thể muốn dụ Lom đến để thủ tiêu hoặc bắt Khun Blue làm con tin. Chị cũng nghĩ như vậy, ban đầu tín hiệu bị tắt, chứng tỏ chúng đã phát hiện ra thiết bị rồi. Nhưng chỉ sau một đêm, tín hiệu lại được bật lên, rõ ràng là có chủ đích. Đây không phải tín hiệu tốt đối với chúng ta. Chị Dean, chị Nam, Phai, Lom hứa sẽ giữ bình tĩnh và thật cẩn thận. Nhưng dù biết đó có thể là cái bẫy, em cũng không thể nào đứng nhìn Khun Blue rơi vào hiểm nguy lớn hơn. Nếu ngay cả người mình yêu em còn không thể bảo vệ, thì cuộc sống này còn có ý nghĩa gì nữa chứ? Lom, chị cuối cùng cũng chịu thừa nhận chị yêu cô ấy rồi. Oyo nhìn Aizima, mặc dù tình cảnh lúc này vô cùng nguy cấp, nhưng em gái cô vẫn giữ nụ cười nhẹ nhàng. Cô quay sang quan sát phản ứng của hai người chị họ kia của mình, đây là lần đầu tiên cô thẳng thắn thừa nhận tình cảm của mình. Khác với Phai vốn đã biết từ trước, Dean và Nam không hề tỏ ra ngạc nhiên vì dường như họ cũng đã sớm nhận ra điều này. Có lẽ đây là lần đầu tiên trong đời, Oyo được trải nghiệm một tình yêu chân thành và kiên định đến vậy. Chị hiểu rồi, vì Khun Blue là người quan trọng nhất đối với Lom, nên chị sẵn sàng mạo hiểm. Mặc dù chị không biết dùng vũ khí hay giỏi cận chiến, nhưng trong việc lái xe, Lom có thể hoàn toàn tin tưởng vào chị. Còn Phai em sẽ là lực lượng hậu phương, làm mọi cách để hỗ trợ chị. Oyo nhìn các chị em mình, trong lòng dâng lên cảm xúc biết ơn sâu sắc. Giữa lúc khốn khó nhất, họ vẫn luôn lựa chọn ở bên cô, trao cho cô tình yêu và sự ủng hộ vô điều kiện. Cô thầm cảm ơn Dean, Nam và Phai vì đã đồng hành cùng cô trong nhiệm vụ nguy hiểm này, tận sức giúp đỡ cô. Giờ đây, Oyo đã hạ quyết tâm, dù phải trả giá ra sao, cô cũng sẽ bảo vệ tất cả những người quan trọng trong cuộc đời mình, không để bất cứ ai phải hy sinh nữa, cũng như không để mất bất cứ thứ gì vì những kẻ phản loạn kia. Sao? Có tiến triển gì mới không? Người của ngài đã tìm thấy tung tích của Khun Oyo chưa? Con bé đã rời khỏi bệnh viện nhờ có sự giúp đỡ của các cháu gái thần, thưa điện hạ. Họ đều đã nắm rõ tình hình và khẳng định sẽ lập tức yêu cầu hỗ trợ ngay khi xác định được nơi giam giữ công chúa Catherine. Hoàng tử Carol hỏi với một tâm thế nặng nề, ánh mắt vô cùng lo lắng. Từ lúc Oyo rời khỏi bệnh viện vào chiều nay cũng đã nhiều giờ trôi qua rồi. Đêm cũng dần buông xuống, và việc tìm kiếm công chúa Catherine trong bóng tối sẽ trở nên vô cùng khó khăn, khiến tình thế càng thêm bất lợi hơn. Ấy vậy mà ngay cả lực lượng cảnh sát Thái Lan lẫn quân đội Medellin đều chưa tìm được bất kỳ một manh mối nào về quân phản loạn. Thưa điện hạ, Lom vừa gửi tọa độ nơi nghi phạm đang ẩn náu. Giọng đại tướng Watit lộ rõ sự hy vọng, mong rằng mọi thứ sẽ diễn ra suôn sẻ đúng như kế hoạch. Thông tin định vị mà Oyo vừa truyền về cho thấy quân phản loạn đang trú ẩn trong khu rừng thuộc vùng Oang Nam Khiêu. Không thể chờ đợi thêm được nữa, họ phải lập tức điều động lực lượng, siết chặt vòng vây và tiêu diệt hoàn toàn tàn dư của quân phản loạn. Ngài Watit, ta mong muốn được tham gia vào kế hoạch giải cứu hoàng tỷ. Hiện giờ chị của ngài đang gặp nguy hiểm, nếu điện hạ mạo hiểm đến đó, sẽ chỉ khiến hoạt động giải cứu của lực lượng tiếp viện gặp khó khăn, mong ngài thông cảm. Thưa phụ hoàng, con xin phép được đầu quân giải cứu hoàng tỷ khỏi tay quân phản loạn. Hãy giao nhiệm vụ này cho ngài Watit và đại nhân Antoine xử lý đi, hoàng nhi. Quốc vương Arthur lên tiếng đầy quan tâm và quyết định đặt niềm tin vào Antoine, thư ký hoàng gia Medellin. Nếu Antoine muốn chứng minh mình vô tội và không hề liên quan đến âm mưu phản quốc như hành vi của Henry, thì ông ấy buộc phải chịu trách nhiệm cả với tư cách người cha lẫn đại diện hoàng gia.
Hạ thần hiểu rõ để nhận được sự tin tưởng từ quốc vương Arthur và hoàng tử Carol là điều không dễ dàng. Nhưng xin bệ hạ hãy an tâm, nếu Henry thực sự phạm tội và âm mưu phản quốc, dù cậu ta có là con trai của hạ thần cũng sẽ xử lý theo luật pháp Madeline. Nếu tình thế bắt buộc, hạ thần sẽ đích thân trừng phạt cậu ta. Henry, đã tìm thấy Helena chưa? Anh đã cho người lục soát toàn bộ khu vực xung quanh, nhưng không hề thấy tung tích của cô ta. Chắc chắn cô ta đã tận dụng thời cơ bỏ trốn. Loại người kém cỏi và hèn nhát đó vốn không xứng đáng làm công chúa. Vậy em định xử lý Helena thế nào? Cứ để cô ta tưởng mình đã thoát được cũng chẳng sao. Khi nào xử lý xong chuyện về con áo Wayo và công chúa Catherine, chúng ta sẽ giải quyết cô ta sau. Grace quyết định tập trung hoàn thành kế hoạch hiện tại. Ngay trong đêm nay, cô ta muốn đưa Wayo và công chúa Catherine toàn bộ xuống địa ngục, chấm dứt tất cả mối hận thù trong lòng. Dù là bạn cũ, nhưng Grace không thể không có chút cảm thông dành cho người phụ nữ chịu nhiều bất hạnh như Catherine. Dù vậy, cô ta cũng không còn sự lựa chọn nào khác, công chúa Catherine buộc phải gánh chịu hậu quả thay cho những tội lỗi của tiên vương Alderic đời trước. Vì vậy, Grace quyết định sẽ đưa Blue đi cùng Wayo để kết thúc mọi chuyện. Tiểu thư Grace, đại nhân Henry. Kế hoạch diễn ra thuận lợi chứ, Samuel. Người của chúng ta đã phát hiện một chiếc xe lạ, có vẻ Wayo đó đã vào khu vực này và đang tiến về phía mục tiêu. Đứng dậy. Catherine cố gắng giãy giụa phản kháng, nhưng vẫn bị Grace thô bạo kéo ra khỏi ghế, ép nàng tiến về phía trước. Samuel và Henry sát bên theo dõi chặt chẽ, không cho nàng có bất kỳ cơ hội nào trốn thoát, càng không thể thoát ra được. Cố chịu thêm chút nữa đi, vì người mà cô yêu nhất sắp biến mất khỏi thế giới này rồi. Cô ta nhếch môi cười chế giễu. Sao rồi, Ohio? Giọng nói của Grace vang vọng trong không gian. Cô ta cố tình lôi công chúa Catherine ra khỏi nơi giam giữ, đứng ngay trước cửa, rõ ràng muốn dùng nàng làm mồi nhử để dẫn dụ mục tiêu thật sự. Grace tin chắc Ohio người cô ta đang nhắm tới nhất định đang ẩn nấp đâu đó quanh đây. Tôi biết cô đang ở đây. Đã tới rồi thì đừng có trốn nữa. Ra đây đi, chứng minh rằng mình xứng đáng để công chúa Catherine mạo hiểm bảo vệ đi chứ. Thế nào hả, nữ sĩ quan cảnh sát, còn định trốn bao lâu nữa hả? Lom, bây giờ không thể vào trong được, quá nguy hiểm. Phai, bất kể có chuyện gì, nếu quân tiếp viện vẫn chưa đến, tuyệt đối không được theo chị đi vào trong, rõ chưa? Lom, sao chị có thể một mình liều lĩnh xông vào chứ? Sao không đợi quân tiếp viện? Chúng cố tình đưa Khun Blue ra đây là để dùng cô ấy uy hiếp chị, chỉ nhằm vào một mình chị thôi. Nếu chúng ta xông vào ngay bây giờ, Khun Blue sẽ càng gặp nguy hiểm hơn. Ohio đáp lại bằng giọng điệu kiên định và gan dạ. Giờ đây, cô không còn sợ hãi trước quân phản loạn của Madeline, cũng chẳng e dè việc tính mạng của bản thân có thể bị đe dọa, hay thậm chí mất mạng. Kể từ khi chứng kiến công chúa Catherine bị Grace hành hạ cả về thể xác lẫn tinh thần, đôi chân cô đã sẵn sàng bước ra đối mặt với tất cả rồi. Thân hình mảnh mai yếu đuối bị xô ngã xuống đất, hai tay vẫn bị trói chặt bằng dây thừng thô ráp, cổ tay có lẽ đã bị thương. Đôi mắt xinh đẹp bị bịt kín, không thể nhìn thấy bất cứ thứ gì xung quanh. Ngay cả đôi môi dịu dàng luôn được cô yêu thương và chăm sóc cẩn thận cũng bị sợi dây siết chặt đến mức hằn lên vết đỏ đau rát, không thể cất lên bất kỳ âm thanh nào. Mặc dù khoảng cách vẫn còn xa, chưa thể nhìn rõ toàn bộ chi tiết, nhưng những gì Ohio trông thấy đã đủ khiến trái tim cô đau nhói và giận dữ tột cùng. Ai dám làm tổn thương người mà cô dành trọn cả trái tim để nâng niu và yêu thương sâu sắc. Cô nhất định sẽ bắt những kẻ đó, những kẻ làm Blue chịu thương tổn, phải trả giá gấp trăm, gấp ngàn lần. Tôi đếm đến 3, nếu Trung úy Ohio vẫn không xuất hiện, tôi sẽ xử tử Blue ngay tại đây. Tôi ở đây, đừng phí thời gian đếm làm gì, Grace. Nữ sĩ quan cảnh sát Ohio bước ra theo lời yêu cầu, xuất hiện trước mặt họ. Quân phản loạn Madeline cùng vài tên thuộc hạ còn sót lại của Henry nhanh chóng vây quanh. Hầu hết lực lượng của chúng đã bị cảnh sát Thái Lan bắt giữ trong trận giao tranh trước đây. Bây giờ, khi tin tức về cuộc phản loạn đã lan rộng, chúng rất khó để có thể tập hợp thêm người. Theo quan sát của Ohio, ngoài Grace và Henry, số kẻ địch trước mặt chỉ còn lại khoảng 3 đến 4 người. Cuối cùng cũng chịu liều mạng đến đây rồi à, Ohio. Kẻ đáng chết phải là các người, những kẻ phản quốc, chứ không phải tôi hay Khun Blue. Cứng miệng lắm, để xem khi tao bóp cò, mày còn mạnh mồm được bao lâu. Muốn động đến Khun Blue, thì bước qua xác tôi trước. Tao tất nhiên sẽ làm thế, và sau mày, Ohio, người tiếp theo phải chết là ai đây? Tất nhiên là Blue, nàng công chúa bạc mệnh rồi. Hai đứa bay thật đáng thương. Grace cười lớn, tiếng cười vang vọng khắp không gian xung quanh. Khẩu súng trong tay cô ta vẫn chĩa thẳng vào công chúa Catherine, không hề buông lỏng. Cô ta đã chờ đợi thời khắc này quá lâu rồi. Mọi thứ đang diễn ra đúng như kế hoạch, ngày này cuối cùng cũng đến. Cô ta khao khát nhìn thấy gia tộc Rousseau vượt lên trên tất cả, vượt qua cả hoàng thất Delena, thậm chí khiến quốc vương Arthur mất đi người con gái ông ta yêu thương nhất. Cuối cùng mọi thứ sẽ nằm trong tay gia tộc Rousseau lớn mạnh hơn bất kỳ ai. Grace, em muốn làm gì thì làm nhanh lên đi, cảnh sát sắp đến rồi đấy. Câm miệng, nếu em không giết tụi nó, thì để anh ra tay. Tiếng súng đầu tiên xé tan bầu không khí tĩnh lặng, viên đạn bắn trúng vào cánh tay Henry, khiến hắn ta sững sờ. Không thể tin được mình lại bị chính người mình yêu phản bội. Vì tình yêu và sự tin tưởng dành cho Grace, Henry hoàn toàn không hề đề phòng, thậm chí không kịp phản ứng. Nhưng,
Từ vẻ mặt và cơn bộc phát cảm xúc của cô ta vào lúc này, Henry lập tức nhận ra, Grace đã mất kiểm soát và trở nên điên cuồng. Tôi đã cảnh báo anh rồi, Henry, đừng can thiệp vào chuyện của tôi. Tôi sẽ tự tay giết chết hết tụi nó, ai dám cản đường, sẽ không có chuyện nương tay. Oyo nhanh chóng đánh giá tình hình. Trong cơn điên loạn của Grace, cô bất ngờ nắm bắt được một lợi thế. Henry, nhân vật cốt lõi của quân phản loạn Madeline, đã bị thương, cũng đồng nghĩa với việc Grace mất đi trợ thủ đắc lực nhất. Sự mất kiểm soát của Grace có thể chính là cơ hội tốt nhất để phản công. Nhưng vấn đề là, vẫn còn nhiều kẻ thù mang vũ khí, và mục tiêu của chúng chính là cô. Được rồi, giờ thì đến lượt mày đấy, Oyo. Nào, Blue, có lời chăn chối gì không? Ồ, quên mất, giờ Blue không thể nói chuyện được. Nhưng cũng chả sao, tao cũng chẳng muốn nghe giọng điệu giả tạo đó. Tao ghét cay ghét đắng hai từ, bạn bè, và, gia đình. Nào, giờ thì hãy chứng kiến người quan trọng nhất của mày rời xa mày mãi mãi đi. Một viên đạn chính xác bắn trúng vào cánh tay Grace, khiến cô ta mất thăng bằng, đó là phát súng từ lính bắn tỉa của lực lượng cảnh sát. Trong khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc, Oyo lập tức chấp lấy cơ hội, bắn hạ một tên đang nhắm súng vào mình và nhanh chóng tránh khỏi đường đạn. Đồng thời, cô lao về phía công chúa Catherine, người đang bị giam giữ cách đó không xa. Dừng lại, Henry. Giọng nói nghiêm nghị của Antoine vang lên khi lực lượng quân đội Madeline phối hợp với cảnh sát Thái Lan đã bao vây toàn bộ quân phản loạn, đủ mạnh để bắt giữ tất cả. Thế cục giờ đây đã quá rõ ràng, nhóm của Grace hoàn toàn thất thủ, không còn cơ hội trốn thoát. Nhưng rõ ràng, mọi người đã đánh giá thấp quyết tâm của họ. Dù bị dồn vào bước đường cùng, Grace vẫn không chịu đầu hàng. Cô ta lợi dụng sự hỗn loạn, nhanh chóng bắt cóc công chúa Catherine làm con tin, ngăn cản bất kỳ ai dám manh động. Mau thả khôn Blue ra. Muốn cô ta sống thì đừng có dại mà đi theo, Oyo. Ai dám tiến gần, tao bắn. Bỏ vũ khí xuống, kết thúc tại đây đi, Henry. Tình thế rơi vào bế tắc, trở thành một cuộc đối đầu căng thẳng và khó xử. Mặc dù chỉ còn hai tên phản loạn chưa bị bắt, chính là Grace và Henry, nhưng họ vẫn ngoan cố chống cự. Còn những kẻ phản loạn khác đều đã hoàn toàn nằm dưới sự kiểm soát của cảnh sát. Ấy vậy mà Henry vẫn lựa chọn trung thành với tình yêu của mình, dù biết rõ bản thân đang đứng về phía sai trái. Như hiện tại hắn ta vẫn ngoan cố chống lại mệnh lệnh của Antoine để bảo vệ Grace và tìm cách đưa công chúa Catherine bỏ trốn. Con không còn quay đầu lại được nữa rồi, cha ạ. Dù có rút lui, thì cũng chẳng thoát khỏi án tử. Nếu phải chịu án tử, thì hãy chấp nhận nó một cách quang minh chính đại. Ít nhất, con vẫn còn chút danh dự, là cha của con, chúng ta sẽ cùng gánh chịu mọi tội lỗi. Còn chần chờ gì nữa, Henry, mau bắn đi chứ, hay là anh muốn để bọn họ bắt được rồi giết chết chúng ta? Grace, nhưng đó là cha anh. Đúng là thứ hèn nhát, vô dụng, thảo nào cha ngươi chưa từng tự hào về ngươi. Câm miệng, có mỗi chuyện đơn giản thế này cũng làm không xong, đúng là phế vật mềm yếu. Tiếng súng vang lên, Henry trong cơn giận dữ đã quay lại chĩa súng bắn về phía Antoine. Bị chính người mình yêu chạm đến nỗi đau tận cùng, phải nghe thấy từ yếu đuối mà hắn không bao giờ muốn đối mặt, Henry đã hoàn toàn mất đi lý trí. Trong quá khứ, tình yêu từ Grace như ánh sáng yếu ớt của hạnh phúc, giúp hắn tồn tại giữa thế gian đầy áp lực và cạnh tranh khi phải đảm nhận vị trí trưởng đội cận vệ hoàng gia. Nhưng giờ đây, mọi thứ đã đi đến hồi kết. Báo cáo, đối tượng đã tử vong tại chỗ. Oyo chứng kiến Antoine không chút do dự nổ súng đáp trả, chỉ với một phát đạn đã kết liễu chính con trai mình. Henry vốn dĩ phải đối mặt với sự trừng phạt của pháp luật, nhưng cuối cùng lại chết dưới tay cha mình. Trong khi đó, cuộc truy đuổi Grace vẫn đang được tiếp diễn. Dù Grace đã mất hết mọi sự hỗ trợ và bảo vệ, nhưng việc cô ta bắt giữ công chúa Catherine làm con tin, khiến cảnh sát không thể hành động liều lĩnh. Oyo hiện tại vẫn tiếp tục bám sát, còn Grace thì dần lẩn sâu hơn vào khu rừng mà không có đường thoát rõ ràng. Tuy nhiên, cô ta vẫn giữ chặt công chúa Catherine không chịu buông, mang nàng đi cùng. Grace, bỏ cuộc đi. Câm miệng, người như tao sẽ không bao giờ bỏ cuộc, tuyệt đối không. Henry đã chết, anh ta đã hy sinh mạng sống của mình để bảo vệ cô đấy. Tao không ép anh ta, chính vì yêu mà anh ta trở nên ngu ngốc, tao chưa từng yêu cầu anh ta chết vì tao. Ngay cả sự hy sinh của Henry cũng chẳng có ý nghĩa gì với Grace. Oyo có thể cảm nhận rõ ràng sự tàn nhẫn của cô ta, một kẻ sẵn sàng làm tổn thương bất cứ ai, kể cả những người yêu thương mình. Vì thế cho nên, Oyo nhất định phải tìm ra cách để đưa Catherine an toàn trở về. Chỉ những kẻ cho rằng tình yêu là ngu ngốc mới không biết thế nào là yêu thật sự. Mày nghĩ mày là ai hả, Oyo? Có tư cách gì dạy đời tao? Tôi là người yêu Khôn Blue hơn cả chính bản thân mình. Giờ không phải là lúc nói mấy lời vớ vẩn đó đâu. Tôi yêu cô ấy, muốn bảo vệ cô ấy vô điều kiện. Tao bảo mày câm miệng. Tôi yêu cô ấy mà không cần hồi đáp. Grace bắn một phát súng, viên đạn chỉ sượt qua chân Oyo. Dù chỉ là cảnh cáo, nhưng Oyo nhận ra tình yêu có thể là thứ khiến Grace mất kiểm soát, giống như sự ghen tị mà cô ta đối với vẻ cao quý của công chúa Catherine. Dù thế nào đi chăng nữa, trong mắt Oyo, công chúa Catherine vẫn luôn là một người con gái xinh đẹp nhất và cuốn hút nhất. Grace, cô nói tình yêu của tôi và Khôn Blue là nực cười, nhưng thực chất mọi lời cô nói đều phản ánh chính bản thân cô. Người nói dừng lại một chút.
Kẻ chưa bao giờ trân trọng tình yêu, sẽ không bao giờ hiểu được tình yêu là gì. Ueyo, mày đi chết đi. Ueyo cuối cùng cũng đạt được mục đích của mình. Cô ta đẩy công chúa Catherine ngã xuống đất, rồi quay lại chĩa mũi súng hướng về phía Ueyo bắn một cách điên cuồng. Dù đã chuẩn bị từ trước và mặc áo chống đạn, Ueyo vẫn bị một viên đạn bắn trúng đùi, làm cô mất thăng bằng. Phát súng phản công của cô vì thế chỉ trúng vào bụng Grace, thay vì vị trí chí mạng. Grace ngã xuống, mất thăng bằng như chính vị nữ cảnh sát dũng cảm ấy. Trong khi đó, Catherine vừa thoát khỏi dây trói quanh tay, liền vội vàng gỡ bỏ băng vải bịt mắt và miệng, cố gắng đứng dậy dù cơ thể gần như cạn kiệt sức lực. Catherine gắng gượng bước đi, lo lắng tiến về phía Ueyo, người đang bị thương nặng vì bảo vệ nàng. Đây không phải lần đầu tiên Ueyo chịu đau vì nàng, nhưng nàng vẫn luôn cảm thấy bất lực khi không thể bảo vệ người quan trọng nhất của đời mình. Khôn Blue, cẩn thận! Ueyo hét lớn khi thấy tình cảnh nguy hiểm trước mắt. Công chúa Catherine chỉ còn cách cô chưa đến 10 bước chân, khoảng cách đáng lẽ họ đã có thể ôm lấy nhau. Hàng loạt tiếng súng vang lên dữ dội từ phía sau. Những viên đạn xuyên qua các điểm chí mạng trên cơ thể Catherine, máu tươi từ vết thương bắn ra tung tóe, tràn ra cả khóe miệng. Tiếng cười điên cuồng của Grace vang vọng khắp cả khu rừng. Cô ta bắn liên tục vào công chúa Catherine cho đến khi hết đạn, rồi bị lực lượng cảnh sát kết liễu ngay tại chỗ. Cuối cùng Grace đã tử vong vì mất máu quá nhiều. Không, không được, Khôn Blue. Ueyo vì bị thương ở chân mới không thể đứng dậy, chỉ có thể khó nhọc bò đến bên cạnh công chúa Catherine, nắm chặt lấy đôi bàn tay nhuốm máu của nàng. Công chúa Catherine đã không còn sức để đáp lại cái nắm tay ấy. Trả lời tôi đi, Khôn Blue, nói với tôi một câu thôi, có được không? Khôn Blue. Chỉ còn sự im lặng đáp lại tiếng gọi nghẹn ngào của Ueyo. Đội y tế và lực lượng cứu hộ nhanh chóng có mặt, nỗ lực hết sức để cứu chữa nàng công chúa kế vị của vương quốc Madeline. Quá trình cấp cứu kéo dài nhiều phút, nhưng cuối cùng, khi không thể khôi phục nhịp tim của nạn nhân, mọi thứ đành phải dừng lại. Không còn hơi thở, không có phép màu, cũng chẳng có may mắn như lần Blue từng cứu cô từ cõi chết trở về. Công chúa Catherine đã qua đời.